Xin chào, nếu đây là lần đầu tiên mình gặp nhau thì chào mừng đến với YouTube channel của Linh nhé. Trước khi bọn mình bắt đầu, đừng quên like video này, subscribe channel của Linh và bật chuông thông báo lên ha. Lần DIY này thì Linh sẽ sử dụng chiếc áo t-shirt màu neon này để làm áo xoắn eo mà không cần dùng máy khâu. Lưu ý nhỏ khi chọn áo để làm DIY thì mọi người nên chọn những chiếc áo rộng rộng một chút để bọn mình có nhiều vải. Và riêng lần này thì cần phải có nhiều vải mới thành công được nhá. Nguyên liệu thì cực kỳ đơn giản thôi, bọn mình cần áo phông, t-shirt màu nào cũng được, đương nhiên rồi, kéo này, thước này, và Linh sẽ sử dụng keo dính vải. Keo dính vải giờ khá là dễ mua và cái giá của nó thì cũng phải chăng thôi. Linh mua keo dính vải, Linh sẽ dán ở dưới phần bình luận, mọi người có thể kéo xuống dưới để xem nhé. Bước đầu tiên là bọn mình sẽ cắt hai bên sườn áo và đoạn khoảng 25 đến 30 cm tùy thuộc vào độ dài của áo mọi người nhé. Nếu mà áo dài hơn thì mọi người có thể cắt ngắn hơn chẳng hạn, hoặc là nếu mà áo ngắn hơn thì bọn mình nên cắt dài hơn một tí. Nhưng mà mọi người phải thử lên áo là để xem cắt như thế nào thì nó vẫn che được cơ thể nhá. Linh dùng ghim để đánh dấu hai điểm đích đến mà Linh định cắt tới để áo nó không bị lệch. Sau đấy thì trông áo sẽ như thế này và Linh sẽ lật cái thân trước lên và bọn mình sẽ cắt đi cái phần thân sau của áo. Cái phần vải đó bọn mình sẽ giữ lại nhá, rất là quan trọng đấy. Quay lại với thân trước thì Linh sẽ đánh dấu điểm chính giữa của cái thân áo đấy. Và sau đó thì Linh sẽ từ cái điểm chính giữa ở phần gấu áo đấy gióng thẳng lên đến cái đoạn mà vừa nãy bọn mình đánh dấu để cắt hai bên sườn áo ấy. Mình sẽ đánh dấu đoạn đấy và từ hai điểm đấy Linh sẽ cắt một hình tam giác cân gióng xuống đoạn gấu áo. Giải thích như thế mọi người có thể hiểu không? Sau khi cắt xong thì cái đường cắt nó sẽ bị lem nhem một chút thì mọi người có thể kéo kéo một chút để cho cái gấu vải nó run run vào với nhau. Để làm áo xoắn ấy thì cái đoạn dài dài ở phần thân trước đấy là chưa đủ để cuộn được áo. Thế nên là Linh sẽ dùng cái phần vải ở thân sau để nối vào phần vải ở thân trước. Nhưng mà trước khi nối thì bọn mình cần cắt cái phần vắt sổ cũng như là cái phần may gập gấu áo của cái hai đoạn vải đấy. Bọn mình sắp xong rồi, bây giờ mình sẽ ướm cái phần vải thừa ở thân sau vào hai cái phần vải dài dài ở thân trước và để xem là chiều ngang của nó như thế nào. Đoạn này rất cần chính xác và cẩn thận nên mọi người cố gắng chú ý sao cho vải không bị xô lệch hay là dài quá hay là ngắn hơn nhiều nhé. Và bây giờ thì bọn mình sẽ dùng keo dính vải để nối hai cái phần vải đấy lại với nhau. Khi mà bôi keo dính vải lên trên cái vải ấy, thì mọi người nên cách cái rìa của miếng vải ra độ 5 đến 6 mm để cái keo nó có cái độ loang ra. Và sau khi đấy thì bọn mình sẽ dùng bàn là để bọn mình miết lên cái phần vải đó để cho nó dính hẳn vào. Nhiệt độ của bàn là thì mọi người cứ chọn chế độ vừa phải thôi, và mọi người miết vừa phải đến khi nào mà cảm giác là nó ok và nó chắc rồi. Mình có thể giật ra mà nó vẫn không tung ra nhé. Đây là cái đường mà Linh vừa nối đấy, trông nó cũng ok phết và giật thì nó cũng không tung ra đâu. Nó khá là chắc đấy. Bây giờ bọn mình sẽ mặc áo lên này. Sau đấy thì bọn mình sẽ xoắn hai miếng vải dài dài ở thân trước vào với nhau. Sau đấy thì sẽ kéo hai cái miếng vải đấy ra thân sau và buộc hai lần và thắt lại sao cho nó thật là chắc. Và sau khi mà buộc xong thì mọi người quay lại phần thân trước và bây giờ chỉ cần chỉnh hai cái miếng vải đấy sao cho nó che phủ cơ thể hoặc là cuộn theo cách mà mọi người muốn thôi. Video đến đây là hết rồi. Tuần này chỉ ngắn gọn xúc tích thế này thôi nhá. Chúc mọi người thành công. Và đừng quên like video này, subscribe channel Linh và chuông thông báo lên và share video luôn càng tốt. Ok, bye bye.